tiên là mình sẽ phải dùng dầu xoa bóp ạ. 你们就是我们要放点按摩油哦，要放按摩油，所以就放了。然后我们第一步啊，开天门。Đầu tiên mình sẽ khai thiên môn ạ. 天门啊，从我们的一堂穴一直到前方。 Từ ấn đường kéo lên đến viền chân tóc ạ. Mình sẽ làm nhanh và chậm ạ. Nhanh và nhẹ ạ. Đẩy thẳng cung ạ. Từ đầu lông mày ấn kéo về đến thái dương ạ. Thường sẽ làm khoảng 50 lần ạ. Sau đấy sẽ day ấn đường. Làm tại huyệt ấn đường ạ. Làm ở xương, vâng, đằng sau tai của xương chẩm ạ. Y phần sẽ ở huyệt ế phong nhé. Đó, sẽ gần cái đoạn ế phong nhé. 我不懂我这样子。你们再多看几个，因为我们平时都是在这个地方差不多在翳风穴这个地方然后你们就可以翳风穴这个地方就是这个就是我们的头面这个Đây là xoa bóp cho phần đầu ạ. 开天门khai眉毛